Hello, xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình lại tiếp tục luyện thêm một bài lead code. Và chủ đề ngày hôm nay của mình sẽ là cây nhị phân. Mình sẽ giải bài 543, Diameter of binary tree, đường kính của một cây nhị phân. Ở trong bài này, người ta sẽ cho mình một cái cây nhị phân với một cái root node. Việc của mình là phải đi tìm đường kính của cái cây nhị phân này. Ở đây đường kính được định nghĩa là đường đi dài nhất giữa hai node ở trong một cái cây nhị phân. Và nó không nhất thiết là phải đi qua root node nha, nó có thể đi qua bất kỳ node nào miễn sao là nó dài nhất. Ở trong ví dụ 1 thì đây là cái đường đi dài nhất với cái đường kính là 3. Ngoài ra mình có một cái đường đi khác là đi từ số 5 đến số 3 và nó cũng có độ dài là 3. Vậy thì giữa hai cái số 3 này mình trả về số 3 nào cũng được, nó cũng chính là cái đường kính của cái cây. Thì đó là cái đề bài của mình. Vậy thì bây giờ mình sẽ đi vô cách giải của cái bài này thôi. Đầu tiên, thay vì mình đi tìm đường đi giữa hai node, mình sẽ thay đổi một tí. Mình sẽ tìm đường đi dài nhất đi qua một node. Và mình cũng quan sát thấy nếu như mình có chiều cao bên trái và chiều cao bên phải, mình chỉ cộng hai thằng này lại là mình sẽ có được cái độ dài của cái đường đi dài nhất đi qua cái node số 4 này. Nhưng mà cái đường đi này chưa chắc đã là dài nhất đâu nha. Ví dụ như ở đây, đường đi dài nhất của mình sẽ đi qua cái node trừ 3, nhưng mà nó sẽ không đi qua cái node gốc. Mình không chỉ tính độ dài cho cái nốt gốc này mà mình phải tính độ dài cho những cái nốt còn lại. Để tìm được độ cao cho mỗi cây nhị phân, mình sẽ sử dụng thuật toán DFS hoặc là thuật toán tìm kiếm theo chiều sâu. Với cái thuật toán DFS này, mình sẽ bắt đầu từ cái nốt gốc và mình sẽ gọi truy hồi cho những nốt tiếp theo cho tới những cái nốt cuối cùng. Thì tới những cái base case mình sẽ bắt đầu trả về giá trị. Và khi mình có giá trị ở một nốt thấp hơn, mình sẽ bắt đầu đi tính cái chiều cao ở những nốt cao hơn. Thì lúc này nó sẽ bắt đầu tính chiều cao từ dưới lên trên. Mình sẽ mô phỏng lại. Mình sẽ đi tính toán từ dưới lên nhé. Nốt số 1 của mình sẽ có chiều cao là 1. Mình bắt đầu tính toán nốt số 9. Mình có chiều cao bên trái là 1, chiều cao bên phải của mình không có nốt nào cả thì chiều cao của nó sẽ là 0. Giữa hai cái chiều cao này, mình sẽ lấy cái chiều cao lớn nhất là chính là cái số 1 này đây. Và mình cũng phải cộng thêm 1 nữa để ra cái chiều cao mới. Vậy thì chiều cao tại nốt số 9 của mình sẽ là 2. Và bên đây nốt trừ 7 của mình có chiều cao là 1. Tại nốt trừ 9 mình có chiều cao bên trái là 2, chiều cao bên phải là 1. Mình lấy cái thằng lớn hơn là lấy cái thằng 2, cộng thêm 1 nữa. Chiều cao của nó sẽ là 3. Tương tự như vậy ở phía bên này, nốt số 2 có chiều cao là 1, nốt số trừ 4 có chiều cao là 2, nốt số trừ 3 có chiều cao là 3. Và tại cái nốt trừ 3 này sẽ có chiều cao là 4 vì mình lấy 3 cộng 1. Nốt trừ 7 có chiều cao là 1. Tại cái nốt số 4 này, chiều cao của mình sẽ bằng hai cái thằng này, thằng nào lớn hơn thì mình lấy. Mình sẽ lấy thằng số 4 cộng với 1 nữa, chiều cao của nó sẽ là 5. Mình đang đi tìm độ cao của cái cây nhị phân chứ mình chưa tính đường kính nhé. Thì cái hàm DFS này nó sẽ trả về chiều cao, nhưng mà mình lại muốn tính độ dài của cái con đường đi qua mỗi nốt. Mình quan sát thấy tại mỗi nốt, trước khi mà mình trả về cái chiều cao thì mình đã có chiều cao bên trái và chiều cao bên phải. Vậy thì mình có thể dễ dàng tính được độ dài đi qua cái nốt trừ 3 này là sẽ bằng 6. Mình sẽ có một cái biến toàn cục global variable để mình lưu trữ lại những cái độ dài dài nhất. Thì trước khi mà mình trả về cái độ cao này, mình sẽ đi tính toán cái đường đi dài nhất và mình sẽ lưu trữ nó ở trong một cái biến toàn cục. Ở đây tại nốt trừ 3 thì độ dài của mình sẽ bằng 6. Hoặc mình có ví dụ khác, trước khi mà mình trả về số 5 này, mình sẽ đi tính độ dài đi qua nốt số 4 sẽ bằng 1 cộng 4, là cũng sẽ bằng 5. Và giữa những cái nốt ở trong một cái cây nhị phân, mình chỉ việc trả về cái độ dài dài nhất thì nó đã được lưu trữ ở trong cái biến toàn cục của mình. Trong ví dụ đây sẽ là số 6. Trước khi đi vào phần code, mình sẽ nói qua time complexity một tí. Ở đây time complexity của mình sẽ là of n. Bởi vì mình có n node và thuật toán DFS của mình đi qua n node. Space complexity của mình sẽ là of height. Ở đây h của mình sẽ là chiều cao của cái cây này, tại vì tính chất của truy hồi. Không để các bạn đợi lâu nữa, bây giờ mình sẽ đi vô phần code thôi. Đầu tiên, mình sẽ đi code cái hàm DFS của mình. Cái hàm DFS này nó sẽ trả về chiều cao tại một node nhé. Vì nó là một cái hàm truy hồi nên điều quan trọng nhất đó là base case hoặc là cái điểm dừng của mình. Vậy thì nếu như cái node này nó no thì mình lập tức mình sẽ dừng, mình sẽ trả về 0. Mình đang giả định chiều cao của một cái node no sẽ là 0. Tiếp đó mình có chiều cao bên trái sẽ bằng DFS tại node bên trái và chiều cao bên phải sẽ bằng DFS của cái node bên phải. Mình trả về chiều cao của cái node hiện tại là sẽ bằng
max của hleft hoặc là hright, mình phải cộng 1. Và đương nhiên mình sẽ gọi dfs từ cái nốt root này. Như hồi nãy mình đã nói, trước khi mình trả về cái chiều cao thì mình sẽ đi tính đường kính tại cái nốt hiện tại. Nó sẽ bằng hleft cộng với lại hright. Mình sẽ lưu cái biến này vào một cái biến toàn cục. Mình sẽ gọi nó là result. Nếu như mà mình muốn gắn một cái biến ở ngoài cái phạm vi này thì mình phải khai báo nó là non-local. Và mình sẽ gắn lại result hoặc là bằng result hoặc là bằng cái diameter mới này. Vì cuối cùng mình chỉ việc trả về result. Mình cũng có một cách khác, thay vì mình tạo một cái biến toàn cục như vậy thì mình có thể lưu vô một cái thuộc tính ở trong cái class. Tới đây mình tạo ra một cái thuộc tính gọi là diameter, lúc đầu sẽ bằng 0. Khi mình tính đường kính thì mình sẽ lưu nó vô cái thuộc tính của cái class này thì nó sẽ bằng max hoặc là chính nó hoặc là cái đường kính mới này. Và cuối cùng mình chỉ việc trả về cái self.diameter này. Bây giờ mình sẽ submit thử nhé. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu như các bạn muốn luyện thêm về LeetCode thì có thể cân nhắc channel của mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.